Ôi chết rồi, chết rồi. À đó, nó đi vô đây, nó đi vô đây. Đi vô đây. Đi vô đây. Chấm trắng. Chấm trắng nha. Chấm trắng hàng bự nha. Cứ từ từ dòng đi cho đẹp đã. Cứ dòng đi. Đẹp video. Hay quá. Đấy. Cứ bình tĩnh nó sẽ vào mà. Bác Thảo đúng bữa này đúng phát tài nhất của mình bác Thảo. Đấy, vào đấy. Cứ bụng rồi. Cô đi cô. Từ từ cứ bình tĩnh. Đừng nóng. Hắn kinh là hắn chạy đấy. Đừng nóng. Không ra được vô lực còn. Rút luôn cần đi à? Rút cần mà em phải chạy vội mà. Phải. Cảm ơn. Ui giời ơi, lại 2 cân rồi. Lại 2 lố rồi. Tôi thì mai ông mà không thử cho mặt cái cách này một. Thật, bác mà không biểu bố cho cách mặt mồi của. Cho bác Thảo này. Bác ôm lên cho cây. Tèng ta rèng ta rèng. Tèng ta rèng ta rèng. Mai lên mạng quay nhá. Bây giờ này. 525. Còn mới coi đi. Đấy rồi. Còn không? Còn bác, chắc là con này cũng được đấy. Á chà nặng nhỉ. Cứ kể, cứ bình tĩnh. Chúc mừng bác. Úi giời ơi, chấm điên luôn. Chứ đừng cho vô cây. Em lái. Bố cho biết rồi. Lái kia đi. Bố cháu trình độ. Cho ấy đây, cho tăng đi. À, hàng đẹp đó. Hàng nguồn chứ. Ui, chấm điên luôn. Chấm trắng. À, chấm trắng, không phải chấm điên. Từ từ. Bác cứ từ từ. Rồi, lao vào rồi. Nguồn chưa nè. Nguồn nhá. Quay luôn, cứ quay đi. Quay càng lâu càng tốt. Bác giơ con cá lên nào. Ê. Chú. Con này tầm 2 lỗ đó bác Thao nhỉ. Còn nữa con nhà bay chứ mấy. Đứa cho biết ngay mà. À, hàng to rồi. Đây vật của chú đây. Cá chép, vật. Giật cái tháo ấy, cá chép. Nếu đứng bên ngoài lái ra ngoài nó phải. Con cũng được chứ. Chấm trắng. Không được con. Con chấm trắng rồi. Con chấm trắng rồi chấm điên. Đó, chấm trắng. Nhổ cũng được. Cứ bủa cho nó có mùi tanh chứ. Nhổ cũng ok. Cũng được. Còn hơn là không có à? Thạt cũng được. Hơn là không có à? Con vui chứ. Con trồi đấy. Con này mà là con chấm điên thì đẹp chú nhỉ.
Chú lại thả xuống hồ đó. Hồ ao chú. Nhà chú có ao à? Thật, câu về mà thả. Thôi cứ quê là chuẩn đỡ hãm nữa mà. Ôi như cái mồi mình của cô ca chứ không phải không có. Chú thả xong mình bề cho xong. Được. Thôi kệ. Con này đó. Chơi đũa. Mắt thì cồn bị rách mồm rồi. Rách mồm một chưa. Nó cồng 2 câu lại lên. Chăm điền luôn. Mè mè. Ôi, đánh người con nữa hồ. Hết luôn. Cho tôi chạy đây. Thì chạy đi. Làm cái gì? Cơ. Tí cứ đưa chứ. Nó thích chạy. À, tuổi nhỉ. Vợt nào. Đổ đưa lại người một tí. Ôi. Mẹ Hoa. Con này cũng to chứ. Đánh đúng một mồm, chĩa mồm. Ôm lên. Tành lắm. Tổ. Búa xuống bên đây này. Em để tay trái mà. Nhỏ lắm. Không được, cũng cứ quay đi con. Quay cho nó hoành tráng. Các chị đang biết. Chấm. Chấm. Nhưng mà kêu gớm nhỉ? Rút như Rút như chăm điên 5 cân. nút của mày cũng hoảng này thì